Sao lại có tiếng khóc trẻ con? Thật đáng thương, bé ngoan đừng khóc. Hãy về nhà với anh. Đây là số tiền bán chai nhựa được. Vâng, cảm ơn ạ. Mua một chiếc váy xinh đẹp cho mèo con. Nhìn xem em có thích chiếc váy này không? Còn đây là sữa của em. Em nhớ phải học tập chăm chỉ nha. Mười năm sau. Chúc mừng mèo con bạn đã tốt nghiệp, ký các dự án lớn. Em sẽ mua quần áo mới cho anh. Đã lâu rồi anh không mua quần áo mới. Còn đây là nhà mới của chúng ta. Tôi là mẹ của bạn đây. Tôi không biết bà là ai. Anh trai, anh mới là người thân của em.